ไปที่เราเนี่ยอันเดียวเลยเราสาดไป
oil, sugar, pepper, fish sauce, salt, crab, garlic, bia và lấy trong bên trong hộp nhé ăn